Vụ nam thanh niên Việt Nam nghi bị bạn cùng phòng sát hại tại Nhật Bản. Em bảo sang Nhật cố gắng làm ăn, kiếm tiền để xây nhà mới cho bố mẹ. Từ khi nghe tin con bị sát hại, thì bố mẹ người thân trong gia đình của anh Đức đau đớn tột cùng và ngã gục không thể đứng dậy nổi. Và đi nước ngoài chỉ chưa được bao lâu, nay anh Đức đã ra đi mãi mãi, để lại số tiền nợ vô cùng lớn cho bố mẹ không biết lấy gì để trả. Theo thông tin từ Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản ngày 12 tháng 5, thì Sở Cảnh sát Toyama Chuo đã thông báo về việc bắt giữ một người Việt Nam nguyên quán tại thành phố Hải Phòng đang làm việc tại công ty Takeda Sori, tỉnh Toyama, do tình nghi liên quan đến vụ việc một công dân Việt Nam quê quán Hà Tĩnh bị sát hại. Hiện nay thì cảnh sát địa phương đang tiến hành điều tra, thu thập chứng cứ liên quan đến vụ án. Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản hiện đang phối hợp chặt chẽ với các bên liên quan và các hội đoàn người Việt Nam tại Nhật Bản để sớm hoàn tất các thủ tục tang lễ và đưa cho cốt nạn nhân về nước theo nguyện vọng của gia đình. Đồng thời sẽ tiếp tục theo sát quá trình điều tra vụ án, thực hiện các biện pháp bảo hộ công dân cần thiết để đảm bảo quyền lợi và lợi ích hợp pháp của công dân Việt Nam tại Nhật Bản. Vụ án mất tích bí ẩn sau tin nhắn với người chị gái. Nạn nhân trong vụ án là anh Nguyễn Văn Đức, 22 tuổi, ngụ ở thôn Tân Cầu, xã Lâm Hợp, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh. Hiện tại thì thi thể của anh Đức vẫn đang ở bên Nhật Bản và chưa thể đưa về Việt Nam được. Anh Đức đi sang Nhật Bản vào ngày 13 tháng 7 năm 2019 và công ty đưa anh Đức đi là Công ty Cổ phần Dịch vụ Xuất khẩu Lao động và Chuyên gia Thanh hóa Lesco. Và theo hợp đồng thì anh Đức sang Nhật Bản làm việc tại công ty Takeda Corporation với ngành nghề công nhân làm sạch tòa nhà. Và đơn vị quản lý của anh Đức là nghiệp đoàn Earthing của Nhật Bản. Và anh Đức đã làm việc 9 tháng tại Takeda Corporation. Chiều ngày 16 tháng 5 thì chia sẻ với nhóm phóng viên, anh Đoàn Văn Huy, 35 tuổi, là anh rể của Đức, đau buồn cho biết hiện tại thì gia đình đang làm hết sức để có thể đưa thi thể nạn nhân về nước. Giữa cảnh gia đình chúng tôi quá khó khăn nên hiện tại đã chia sẻ trên mạng xã hội, mong mọi người thương cảm chung tay giúp đỡ gia đình để có thêm tiền đưa thi thể em về nước càng sớm càng tốt. Chúng tôi vẫn chưa biết được chi phí đưa thi thể em về là bao nhiêu, nhưng hiện tại thì cũng đã có rất nhiều người ủng hộ. Và trong lúc này thì chúng tôi không biết phải làm gì ngoài gửi lời cảm ơn đến cộng đồng mạng, anh Huy chia sẻ. Và theo như lời kể của anh Đức thì thời gian sang Nhật Bản làm việc, anh Đức có hay gọi điện về cho bố mẹ và anh chị. Vốn tính thương bố mẹ nên khi gọi điện về, Đức chỉ hỏi han sức khỏe, động viên bố mẹ cố gắng ăn uống thật tốt. Còn có chuyện gì khác thì Đức hay tâm sự với chị gái và anh rể của mình. Cuộc sống của Đức ở bên Nhật thì cứ thế trôi qua. Và đến ngày 2 tháng 4 năm 2020 thì anh vẫn gọi điện nhắn tin về cho chị gái. Sau đó một ngày thì gia đình của anh được Lesco gọi điện thông báo tin Đức không đến nơi làm việc và nhờ gia đình hỗ trợ để liên lạc. Sau đó thì gia đình gọi điện nhờ bạn bè làm việc tại Nhật Bản tìm kiếm tung tích nhưng vẫn không tìm thấy. Và quá lo lắng thì bố mẹ của anh đã gọi điện nhờ một người bạn của Đức đang làm việc ở Nhật Bản đến tận phòng của Đức để đi tìm. Sau đó thì người này báo tin sau khi kiểm tra trong phòng thì đồ dùng cá nhân của em Đức gần như là còn nguyên, hộ chiếu, thẻ ngoại kiều và vali thì vẫn ở trong phòng. Tuy nhiên thì đồ đạc lộn xộn, có dấu hiệu như đã xảy ra xô xát. Sau khi không tìm thấy con thì gia đình Đức tìm cách liên lạc với một người đàn ông quê ở Hải Phòng, ở chung phòng nhưng không được. Nhận được thấy sự mất tích của em Đức có rất nhiều ẩn khúc thì gia đình đã viết đơn ủy quyền cho một người Việt Nam làm cán bộ trong ban chấp hành Hội Người Việt tại Nhật Bản, là đơn yêu cầu cảnh sát Nhật Bản điều tra và hỗ trợ gia đình truy tìm tung tích nạn nhân. Sau khi gia đình nhận được tin thi thể của em Đức được tìm thấy dưới cống nước cách nơi làm việc khoảng 4 đến 5 mét, dù thi thể đang phân hủy mạnh, nhưng với sợi dây chuyền vàng đeo trên cổ của nạn nhân, gia đình nghĩ rằng em Đức đã bị sát hại. Ngay sau đó thì phía công ty Lesco xác nhận thi thể đó là của em Đức. Họ cũng nói rằng người sống cùng phòng với em Đức đã bị cảnh sát Nhật Bản tạm giữ để điều tra và hắn đã khai nhận hành vi giết em tôi, anh Huy chia sẻ với nhóm phóng viên. Em trai bảo rằng sang Nhật cố gắng làm việc kiếm tiền về xây nhà mới cho bố mẹ. Từ ngày Đức mất tích cho đến khi qua đời, bố mẹ người thân của anh vô cùng đau đớn. Họ bàng hoàng và rất sốc nặng. Mọi công việc trong gia đình giờ đây đều do anh Huy lo liệu. Bố mẹ của Đức là ông Nguyễn Văn Tạng, 56 tuổi và bà Hoàng Thị Hồng, 55 tuổi, ngã quỵ nhiều ngày nay. Vợ chồng chúng tôi giờ như là rối như tơ vò. Hy vọng thi thể đó thì không phải là của con trai tôi. Đức ơi, bà không, bà trong tiếng khóc.
Anh Đoàn Văn Huy cho biết rằng Đức là người rất trầm tính, ít nói và rất ít khi chia sẻ chuyện với bố mẹ, chỉ hay gọi điện tâm sự với chị gái. Và trong những lần gọi điện về cho gia đình, em có nói về việc một người ở cùng phòng ăn ở rất bẩn, mất vệ sinh, nên cả hai đã từng cãi cọ nhau rất lớn. Em ấy bảo thương bố mẹ tuổi già còn vất vả, sẽ cố gắng chăm chỉ làm việc kiếm ít tiền để có thể về xây cho bố mẹ căn nhà mới, rồi lấy vợ để phục dưỡng bố mẹ, anh Huy chia sẻ. Anh Huy cũng cho biết rằng phía gia đình người thanh niên cùng phòng đã gọi điện cho gia đình mình xin lỗi về việc làm của con trai họ. Nhà họ thì chưa vào đây lần nào, chỉ gọi điện một lần chia buồn và xin lỗi gia đình chúng tôi. Chúng tôi giờ không quan tâm tới việc này và giờ chỉ mong sớm đưa thi thể của em về nước. Và bên công ty thì cũng đã liên hệ và bảo rằng sẽ hỗ trợ gia đình đưa thi thể em về nước. Sau đó thì sẽ hỗ trợ nhà ra sân bay và lo liệu xong cho em chúng tôi, thì chúng tôi mới nghĩ đến chuyện đưa thủ phạm ra trừng trị theo đúng quy định của pháp luật. Và từ ngày khi tin Đức mất thì bố mẹ em suy sụp hoàn toàn, ngã quỵ không thể dậy bước ra khỏi giường. Mấy hôm nay thì phải gọi điện cho bác sĩ đến tận nhà để truyền nước và không thể ăn uống gì. Và hôm nay mới chỉ dậy đi được vài ba bước rồi lại nằm xuống và thương lắm, anh Huy nghẹn ngào chia sẻ. Và trao đổi với nhóm phóng viên chúng tôi thì ông Phạm Thái Hòa, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Lâm Hợp cho biết địa phương thì vừa nhận được thông báo về trường hợp của Đức. Và nghe tin anh bị sát hại thì người dân địa phương ai nấy đều rất thương xót. Và nói thêm về Đức thì ông Hòa cho biết từ nhỏ đến nay thì ở địa phương thì Đức là người hiền lành ngoan ngoãn, chưa từng có tiền án hay tiền sự nào. Bố mẹ của Đức thì người cũng đã có tuổi, quanh năm làm nông dân nên hoàn cảnh rất khó khăn và không khá giả gì. Và nhận được tin buồn về trường hợp của em Đức thì chính quyền địa phương cũng đã đến nhà động viên chia sẻ nỗi đau với gia đình. Hiện tại thì bố mẹ của em vẫn đang rất sốc, chỉ nằm ở nhà, không thể làm ăn được gì. Và mong muốn cơ quan chức năng chung tay sớm đưa thi thể của em về nước để an nghỉ, ông Hòa nói thêm. Và sinh ra trong gia đình có 5 chị em, Đức là con út và hiểu được hoàn cảnh khó khăn của gia đình nên anh rất thương bố mẹ. Học xong thì anh xin bố mẹ cho sang Nhật Bản lao động để kiếm tiền nuôi gia đình. Thực tập sinh Việt Nam nghi bị sát hại ở Nhật Bản lần theo dấu tích và chia sẻ nỗi đau. Ngay từ khi cảnh sát chưa vào cuộc thì cộng đồng người Việt Nam ở Nhật Bản đã tổ chức tìm kiếm từ những manh mối mong manh nhất để tìm lao động Việt Nam bị mất tích. Và mọi người đã rất đau lòng khi phát hiện ra anh đã tử vong. Như thông tin trước đó đã đưa tin thì cộng đồng người Việt ở Nhật Bản đang rất bàng hoàng và xót xa khi nghe tin anh Nguyễn Văn Đức, 22 tuổi, mất tích bí ẩn hơn 1 tháng rồi được phát hiện tử vong dưới cống nước gần nơi ở và nghi bị sát hại. Và trước đó thì anh Đức sang làm việc tại Nhật Bản tại công ty Takeda Corporation. Đơn vị quản lý của anh Đức là nghiệp đoàn Earthing và làm việc được 9 tháng thì đến đêm ngày 2 tháng 4 anh không đến công ty và mọi người tìm cách liên lạc nhưng không thể được. Và mới đây thì cảnh sát đã tìm thấy thi thể của anh dưới cống nước cách nơi ở khoảng từ 4 đến 5 mét. Và hành trình tìm được anh, kể cả hành trình sắp đưa anh về với gia đình, thì đã được cộng đồng người Việt Nam khắp nơi quan tâm và chia sẻ. Lần theo những dấu tích, theo anh Vũ Trọng Nghĩa, thư ký ban chấp hành người Việt Nam tại tỉnh Toyama, Nhật Bản cho biết, sau khi thông tin anh Đức mất tích được chia sẻ trên mạng xã hội khoảng 2 tuần, thì anh đã cùng với 11 người khác cảm thấy có điều chẳng lành, nên đã cùng nhau tổ chức đi tìm kiếm. Anh Nghĩa đã chủ động liên lạc với gia đình, kết nối thêm các mối quan hệ xung quanh của Đức, đặc điểm là đặc điểm nhận dạng để tìm kiếm. Và càng tìm kiếm thì càng vô vọng, nhưng không ai bỏ cuộc. Nhóm tìm kiếm vẫn thay phiên nhau đi đến các địa điểm gần nhà, những nơi anh Đức có thể đến thăm để nhằm tìm manh mối. Và theo anh Nghĩa, khi không tìm thấy anh Đức, thì nghiệp đoàn có báo với cảnh sát, tương tự như nhiều trường hợp bỏ trốn khỏi nghiệp đoàn, đi lao động bất hợp pháp nên cảnh sát đã không tìm kiếm. Và không tin anh Đức bỏ trốn vì hộ chiếu, thẻ ngoại kiều và vali vẫn ở trong phòng, nên nhóm vẫn tiếp tục tìm kiếm. Và đến khi một người trong nhóm ghé vào một cửa hàng gần đó để thay pin đồng hồ và đi ngang qua một con kênh thì nhìn thấy một chiếc chăn màu xanh có hình ngôi sao. Và xác nhận với người quen của Đức thì được biết rằng đây chắc chắn là chăn của Đức, nên tôi đã báo với nghiệp đoàn để họ tới làm việc và báo cảnh sát để họ vào cuộc. Và gần đây thì tìm thấy thi thể của anh Đức đang trong quá trình phân hủy mạnh, anh Nghĩa thông tin thêm. Chia sẻ nỗi đau mất mát. Ngày 12 tháng 5 thì trao đổi với phóng viên
Chị Nguyễn Thị Hồng Thư là chị gái của Đức cho biết, những ngày qua gia đình rất đau lòng khi nghe tin về Đức và cả nhà đều bàng hoàng không dám tin đó là sự thật. Đau đớn và nhớ thương em nên tôi không tập trung được vào tất cả việc gì. Mọi việc chuẩn bị đưa em về Việt Nam như thế nào thì đều nhờ chồng tôi sắp xếp, chị Thư tâm sự. Ngày 6 tháng 5 thì anh Nghĩa thì đã được gia đình ủy quyền cũng đã đăng lên trang Facebook cá nhân của mình kêu gọi mọi người giúp đỡ lo hậu sự và đưa chàng trai xấu số về nước. Anh cho biết tính đến sáng ngày 12 tháng 5 thì số tiền anh nhận được là khoảng 1.300.000 Yên, tương đương với 260 triệu đồng Việt Nam. Từ một nhóm khác cũng ở Nhật Bản thì quyên góp được số tiền là 790.000 Yên, tức là khoảng 160 triệu đồng. Ngoài ra thì cộng đồng người Việt tại Hàn Quốc, tại Mỹ cũng đã gửi gắm mỗi người một ít để chia sẻ nỗi đau với gia đình chị Thư. Và theo thông tin mới từ anh Nghĩa cho biết, hiện tại thì cơ quan cảnh sát điều tra vẫn chưa xả thi thể nên anh chưa thể làm lễ cầu siêu, hỏa táng cho nạn nhân được. Và theo phong tục, người Việt lúc nào cũng muốn đưa nguyên thi thể về, nhưng hiện đang dịch thì không có chuyến bay. Và hơn nữa thi thể của em ấy đang phân hủy mạnh nên chuyển được nguyên xác về là rất khó khăn. Còn hỏa táng thì sẽ có hai phương án, một là hỏa táng giữ nguyên xương hoặc là chỉ còn lại tro. Gia đình sẽ bàn bạc và tới đó sẽ tùy tình hình để xử lý tiếp, anh Nghĩa chia sẻ. Và theo anh Nghĩa thì những người Việt mất tại Nhật Bản thông thường thì sẽ do bảo hiểm và nghiệp đoàn hỗ trợ chi phí lo tang lễ và đưa về. Và trường hợp của Đức, ngoài những chi phí trên thì các khoản mang phần tín ngưỡng như là cầu siêu, các thủ tục khác sẽ do nhóm của anh chi trả hoặc là sẽ trích một phần từ số tiền quyên góp được để sớm đưa Đức về với gia đình.